dày sự sai. Mẹ âu cơ bố lạc lòng quân, cùng cha con xây cơ đồ. Thời gian qua kiếm giống đời ông cha, dựng xây giữ yên bờ cõi. Để tương lai con cháu cùng hoàn ca, đất nước thanh bình rực rỡ giống hoa. Son thề ước thành thang long mãi còn bay xa, thời gian qua thăm oai hùng. Nhà Nam ta đất với trời bao la, tuyệt nhiên thiên thư còn đó. Dặn bao phen khi viết trung tâm can, đất nước ngoan cường một dải gươm hoa. Cảm ơn con gái rất nhiều nha. Một cái bài hát rất là hào hùng mà lại được biểu diễn bởi một cô bé chỉ có mấy tuổi thôi. Cái đó là một cái điều rất là tự hào của người Việt trong cộng đồng người Việt chúng ta tại Hoa Kỳ này.